Xin chào quý vị khán giả của Viet TV. Hôm nay là ngày 2 tháng 3 năm 2021. Bản tin đầu tiên là về gói cứu trợ 1.9 ngàn tỷ Mỹ Kim. Trong khi là đến ngày 14 tháng 3 là nhiều người sẽ kết thúc cái đợt trợ cấp thất nghiệp, và với 300 đô la Mỹ Kim từ chính phủ liên bang thì nhiều khả năng cái gói cứu trợ 1.9 ngàn tỷ đô sẽ được ký trước ngày 14 tháng 3 để tiếp tục cái tiền trợ cấp thất nghiệp, và cộng thêm 400 đô la cho đến tháng 8 như đảng Dân Chủ và Tổng thống Biden cam kết. Đây là những thông tin mới nhất về gói cứu trợ. Như chúng ta đã biết là Hạ viện đã thông qua cái gói cứu trợ vào thứ Bảy tuần trước, và trong gói cứu trợ sẽ có 1.400 đợt chết được deposit trực tiếp vào tài khoản của những người công dân Hoa Kỳ họ thường trú nhân chịu ảnh hưởng của Covid-19 và mức lương dưới 75.000 đô, và mở rộng trợ cấp thất nghiệp liên bang đến tháng 8. Đây là hai cái quan trọng. Và tuần này thì Thượng viện sẽ tiếp tục bầu. Tuy nhiên có một trong những cái vấn đề trong cái gói 1.9 ngàn tỷ đô là cái mức lương. Còn mức lương tối thiểu sẽ tăng lên là 15 đô, mà bên Thượng viện mà bên đảng Cộng Hòa không có chấp nhận trong cái này, nên có thể sẽ đưa cái này ra khỏi trong cái gói cứu trợ đó. Cho nên đây là về cái mức lương tối thiểu. Bên Quốc hội không đồng ý, và bên như vậy là nhiều khả năng cái gói cứu trợ sẽ được trong tuần này Quốc hội sẽ bàn bạc tiếp và sẽ đưa ra trước ngày 14 tháng 3 để kịp cái tiền thất nghiệp kéo dài cho những người chịu bị ảnh hưởng vì mất việc làm. Hôm nay Tổng thống Biden cũng phát biểu về gói kinh tế. Chúng ta cùng xem phát biểu của Tổng thống Biden. The Vice President and I have some good news to report. And I'd like to make two key announcements today related to our COVID-19 vaccination effort. As you know, a few days ago, after a rigorous open and objective scientific review process, the Food and Drug Administration issued an emergency use authorization for the Johnson & Johnson COVID-19 vaccine. We should all be encouraged by this news of a third safe and highly effective COVID-19 vaccine. The more people who get vaccinated, the faster we're going to overcome this virus and get back to our loved ones, get our economy back on track, and start to move back to normal. But that's one of my first goals in office when I got in office, was to say that there will be 100 million vaccination shots administered in my first 100 days in office. We got halfway to that goal in 37 days, and I feel confident we'll make it all the way. As I've said, we have a long way to go, but as I said from the outset, we're going to use every resource of the federal government to make it happen. Among the things I learned when I came in office was that Johnson & Johnson was behind in manufacturing and production. While we had the potential of another highly effective vaccine to accompany the two existing vaccines, it simply wasn't coming fast enough. So my team has been hard at work to accelerate that effort. As I've always said, this is a wartime effort, and every action has been on the table, including putting together breakthrough approaches.
And today, we're announcing a major step forward. Two of the largest healthcare and pharmaceutical companies in the world that are usually competitors are working together on the vaccine. Johnson & Johnson and Merck will work together to expand the production of Johnson & Johnson's vaccine. This is the type of collaboration between companies we saw in World War II. We also invoked the Defense Production Act to equip 2 Merck facilities to the standards necessary to safely manufacture the J&J vaccine. And with the urging and assistance of my administration, Johnson & Johnson is also taking additional new actions to safely accelerate vaccine production. Johnson & Johnson's vaccine manufacturing facilities will now begin to operate 24/7. In addition, we'll continue to use the Defense Production Act to expedite critical materials in vaccine production, such as equipment, machinery, and supplies. I've also asked the Department of Defense to provide daily logistical support to strengthen Johnson & Johnson's efforts. And I want to thank Johnson & Johnson and Merck for stepping up and being good corporate citizens during this national crisis. Here's what all this means. We're now on track to have enough vaccine supply for every adult in America by the end of May. Let me say that again. When we came into office, the prior administration had contracted for not nearly enough vaccine to cover adults in America. We rectified that. About 3 weeks ago, we were able to say that we'll have enough vaccine supply for adults by the end of July. I'm pleased to announce today, as a consequence of the stepped-up process that I've ordered and just outlined, this country will have enough vaccine supply, I'll say it again, for every adult in America by the end of May. By the end of May. That's progress, important progress. But it's not enough to have the vaccine supply. We need vaccinators, people to put the shots in people's arms, millions of Americans' arms. To date, we brought back retired doctors and nurses. We deployed more than 1,500 federal medical personnel you usually see during national disasters from the Federal Emergency Management Agency, FEMA, and the Commissioned Health Corps at the Department of Health and Human Services and the Defense Department, including the National Guard, with thousands more to come. We're also increasing the places where people can get vaccinated. We've sent millions of vaccines to over 7,000 pharmacies to make it easier for folks to get their COVID-19 vaccine shot like they would their flu shot. The federal government is also working with states to set up hundreds of mass vaccination centers in places like stadiums, community centers, parking lots that vaccinate thousands of people per day. My wife Jill and I just visited one in Houston last week. It's incredible. And with this increased production of 3 safe and effective vaccines, we have an opportunity to help address the urgent national need more quickly and getting our schools back open safely. Right now, an entire generation of young people is on the brink of being set back a year or more in their learning. You can ask millions of parents, they understand. We're already seeing rising mental health concerns due in part to isolation. Educational disparities that have always existed grow wider each day, that our schools remain closed and remote learning isn't the same for every student, as you all know. Our educators are doing everything they can to protect and educate our students despite the lack of resources and as districts face budget crises that risk education jobs. Moms and dads are exiting the workforce in astonishing numbers in order to care for and manage. Ngoài ra, hôm nay là Tổng thống đốc của tiểu bang Texas, ông Gareth Abbas đã bỏ cái lệnh mang khẩu trang và mở cửa hoàn toàn tiểu bang Texas 100%. Sau 8 tháng chịu cái lệnh mang khẩu trang cần thiết và đóng cửa một phần tiểu bang, thì bây giờ tiểu bang Texas đã mở cửa hoàn toàn 100% nha các bạn.
Đây là những thông tin mới nhất về bản tin ngày hôm nay về góp quý chợ 1.9 ngàn tỷ đô, và cũng như về thông tin đầu tuần. Rất là vui khi Tổng thống Biden thông báo là sẽ có vaccine cho tất cả chúng ta về cuối tháng 5, và các bạn đã theo dõi.